chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Đợt trước thì mình có làm một series về cái con GoPro 8 Black. Giá sale là 6 triệu mấy ở trên Hoàng Hà Mobile này. Cái này sản phẩm của FPT này đó. Rồi, ngày hôm nay thì mình có mua một ít phụ kiện từ Shopee cho em GoPro 8 này. Và chúng ta hãy xem là có những cái phụ kiện gì nhá. Ok. Nói chung là anh em là chơi đến cái bộ môn GoPro hay là Action Cam thì có thể nói rằng những cái phụ kiện đi kèm của nó thì nó có rất là đa dạng, rất nhiều thứ luôn anh em ạ. Đối với bản thân một chiếc GoPro khi mà anh em mua đây nguyên hộp này thì chúng ta chỉ có duy nhất là máy này, nó có một vài các cái gọi là phụ kiện cơ bản thôi. Mình có nhiều mục đích khác nhau thì mình sẽ phải sắm thêm rất nhiều thiết bị nữa. Đây, cái phụ kiện GoPro đi kèm chúng ta chỉ có hình như được mỗi cái cáp sạc này, nó cho ít lắm anh ạ, hình như chỉ cho đúng mỗi cái này. Đây, cho anh em mỗi cáp sạc, một cái đây, anh em chỉ được mỗi cái này thôi đó. Nên là khi mà sử dụng cái GoPro này thì chúng ta sẽ phải sắm rất là nhiều thiết bị luôn. Đây, có một gông này thôi. Rồi, và ngày hôm nay thì mình có một cái hộp phụ kiện đến từ Shopee. Mình mua từ ngày hôm qua và ngày hôm nay thì nhận được rồi. Nó là đến từ shop là Hyper Store ở Phú Diễn, phường Phú Lãm thì quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Combo mình mua thì nó cũng có khá nhiều thứ, gồm có combo sạc đôi 2 pin Kingma cho GoPro Hero 5, Hero 6, Hero 7, Hero 8, GoPro New 2018. Như vậy cái combo mình mua này chủ yếu là pin cho em GoPro này. Khi các bạn mua GoPro thì đây là một em GoPro, ok mất lại lắp vào rồi anh ạ. Thì đi kèm với GoPro 8 Black này, đây, em này mình đang dùng là em GoPro 8 Black, anh em thấy có số 8 Black ở đây. Thì đi kèm của nó sẽ có một cái viên pin sơ cua chính hãng của nó, đây là viên này. Chúng ta sẽ có một viên này. Và cái viên này thì cái dung lượng của nó thì nó cũng rất là thấp luôn. Đây, cái viên này của nó chỉ có là đây không ghi dung lượng nhỉ. Đây, một viên này của nó chỉ có là 1220 mAh và cái viên này thì là 3,85V. Như vậy thì với một viên 1220 mAh thì mình thấy ở trên website của GoPro ấy thì một cái viên này chúng ta sẽ quay được khoảng là 1 tiếng rưỡi đối với là chúng ta để định dạng là 1080 và 60 fps. Còn 4K thì nó chắc là nó chỉ quay được khoảng 1 tiếng rồi. Đây là với nếu mà anh em sử dụng làm vlog hay là chúng ta quay du lịch thì có thể là một thời gian 1 tiếng nó quá là ngắn anh em ạ. Thường là chúng ta sẽ cầm máy quay, chúng ta sẽ phải quay cả ngày. Nên việc mua thêm những chiếc pin dự phòng sơ cua của nó là hết sức cần thiết. Hôm nay chúng ta sẽ review xem là cái bộ phụ kiện đến từ Shopee này xem như nào nhá. Rồi. Và cái combo này thì gồm có sạc 2 pin thì nó đã rơi vào tầm là khoảng 550.000 đồng rồi anh em ạ. Cái này mình có áp mã giảm giá các thứ nên giảm xuống còn 520.000 thôi. Ở đây mình có cả mã Hòn Su nữa, vì sau mình sẽ được thêm 10% nữa cơ. Nhưng mà đại khái là mua một cái sạc 2 viên pin đã hết 550.000 rồi, tức gần nửa củ. Trong khi máy thì giá của nó thì là khoảng 6,5 triệu. 6 triệu hôm trước mình mua là 6,6 triệu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mở hộp và xem đánh giá pin nó như nào nhé. Công nhận chơi cái món GoPro này đắt kinh khủng luôn anh ạ, phụ kiện nó cũng đắt, cái gì của nó cũng đắt. Và trong cái bộ này thì hình như là shop có ghi là tặng kèm cho mình một cái miếng dán màn hình này và một cái nắp chụp đậy cho cái cam này. Đó. Khuyến mại đi kèm. Giờ chúng ta sẽ mở hộp nhá. Khối lượng là 2 lạng. Rồi. Đây anh em, combo của mình đây. Xem nào. Mình sẽ có một hộp là Kingma Battery for Action Cam. Viên này mã là ABAT 001 3,85V 1220. Nhưng ở đây thì lại ghi cho GoPro Hero 5 của Kingma nha anh em. Mà đằng sau của nó thì có một số các thông số đây, 3,85V 1200mAh 4,7W này, Made in China. Cái này long quang cái gì đây, cái này ở bên Trung Quốc nha.
chính hãng của kingma.cn.com. Đây là cái pad của nó này. Mặt trên này thì có cái gọi là, cái này là cái date của nó từ 14 tháng 10 năm 19 anh em, mình đoán thế. Đây, GT 2013 cái gì ấy. Rồi, một viên. Đây có một viên nữa này. Đây, 2 viên Kingma giống nhau nha anh em, giống nhau y hệt, ngày tháng cũng giống nhau luôn. Đến cái pad này cũng giống nhau. Mình xem cái dưới này có khác nhau không? 9361. Ui, hai cái này cũng giống nhau luôn, không khác cái gì cả. Rồi, và chúng ta sẽ có là một cái nữa cũng của Kingma, là battery charger. Cái này là cái để sạc. Đây, cái này cũng cho GoPro Hero 5. Con này thì nó ra dòng điện là 4,4V và 750mAh nhân đôi. Battery charger. Mặt đằng sau input là 5V 2A này, output đây. Như vậy nó sẽ có hai cổng output, điện vào thì là 5V và ra sẽ là 4,4V và 750mAh. Đó. Kingma Electric Limited này. Đó, địa chỉ này. Feiyu Town Shenzhen cái gì ấy. Đó. Mặt trước, mặt sau. Rồi. Ở bên trong này chúng ta sẽ có được hai cái món đi kèm nữa. Đó chính là có một cái chụp lens cho GoPro. Cái này không biết cái 8 này nó có dùng được không, tại vì cái 8 này các anh nhìn thấy cái lens nó rất là mỏng. Nó không như là con 5 hay 6, 7 thì cái lens nó sẽ cao lên, nhưng mà cái lens này nó lại rất là mỏng. Cái này mình sợ dùng được. Và chúng ta sẽ có thêm là một cái tặng kèm nữa, đó chính là cái kính cường lực 9H cho GoPro 567 Black. Rồi không biết có dùng được cho con 8 hay không anh em ạ. Đây, cái kính này là cho 567 Black, gồm có một miếng dán ở mặt này và một miếng dán là cho cái lens. Đó, hết rồi. Như vậy tổng combo cái đống này thì nó sẽ rơi vào khoảng là 550.000 đây. Rồi đầu tiên mình sẽ mở trước em pin Kingma này xem như nào. Cũng để thử luôn. Đây, chúng ta sẽ có một viên Kingma. Wow, bọc đẹp thế. Trong này họ để trong một cái hộp nhựa anh em ạ, một chiếc hộp nhựa. Đây, một chiếc hộp nhựa này. Đó, hộp nhựa cài được nha. Rồi, đây là viên Kingma. Trên này ghi là cho Hero 567 và cho GoPro 8. Thực ra pin của 5, 6, 7, 8 là dùng chung, nhưng mà cái pin của GoPro Hero 8 này thì nó có một số các điểm khác biệt. Thứ nhất là về màu sắc. Riêng cái phiên bản 8 thì nó sẽ có bắt đầu gần cái đế gắn này thì nó sẽ là màu xanh, nó sẽ khác với các bản 567 là đen hoàn toàn. Cái này thì nó sẽ có hỗ trợ một số các tính năng khác để làm cải thiện cái tính năng pin cho GoPro khi các bạn sử dụng GoPro 8. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn có thể hoàn toàn sử dụng các pin đời cũ cho 5, 6, 7 dành cho Black được. Tại vì thông số của nó như nhau mà. Thông số pin như nhau, cái chấu cắm cũng như nhau. Rồi mình xem thử cái viên Kingma xem như nào. Đây Kingma đây. Thông số đây. Một chút các cái thông số về dòng sạc của nó các kiểu này. 4,42V. Made in China hơi mờ nhỉ. Đó, thấy không? Đó. Cái chỗ cắm này nhìn nó hơi ảo một chút này. Đây là dán keo mà, nhưng mà cảm nhận của mình nhìn nó cũng khá là chắc đấy. Đây, thông số của pin đây. Đó. Nó cũng có một cái lẫy, nhưng mà nó hơi ngược so với GoPro anh em ạ. GoPro thì nó làm quẹo phải, cái thằng Kingma thì nó lại hơi quẹo trái. Đó, xong. Viên này, hộp này chắc cũng thế thôi. Mình lấy ra mình kiểm luôn xem nào. Rồi, chúng ta sẽ có hai viên này như bán lẻ là 250.000 anh em. Kingma này y chang hộp kia thôi, cũng không khác gì cả. Đây, bên Kingma này cũng thế, vẫn chữ China các kiểu y hệt luôn. Ở đây nó có BG, BJOP gì đây, i5SG, cái chiều cắm đây y hệt luôn, cũng
không khác gì so với GoPro zin. Đây là con zin này, bằng nhau luôn đây. Rồi tiếp theo là đến cái hộp mà battery charger này. Đây là hộp sạc. Hộp sạc này mình mua với giá là 165.000 anh ạ. 160.000 hộp sạc này. Đây, sạc của nó đây. Đây có bit sách hướng dẫn sử dụng này. Đây có một cáp. Cáp này không biết là Type-C hay là cáp micro USB. Cáp là cáp micro USB nha anh em. Rồi, cái vật chính là cái sạc đây. Sạc Kingma đây. Đây là em sạc Kingma 2 cổng. Đó. Nó sẽ có hai cái dải đèn ở đây. Và nó sẽ có hai chế độ cắm, mình có thể cắm Type-C và cắm micro USB được. Và cáp đi kèm đây chúng ta là cáp micro USB. Đây là thông số của cái sạc 5V 2A. Đầu ra thì là 4,4V và 700mAh. Mã là PM042. Hết rồi. Nhẹ lắm. Có nhãn hiệu của lông Kingma rất là xịn sò luôn. Rồi. Tiếp theo là đến cái chụp len này. Xem nó đi kèm xem có chụp được không. Không có nhãn hiệu gì anh em ạ. Đây, túi này túi zip nhá. Rồi cắt. Rồi. Mình sẽ có một cái chụp len. Cái này nó có khắc đấy anh em này. Cái này chắc để cắm dây vào sao. Đây là cái chụp len. Bằng cao su. Mình thử chụp sang cái con GoPro của mình xem có được không nhá. Cái này là cái chụp len cho con 5, 6, 7 mà 8 thì nó hơi khác một chút. 8 nó có khác cái kiểu len. Thiết kế nó cũng khác anh ạ. Đây mình sẽ thử chụp con 8 xem nào. Như vậy nó không có G để nó ăn anh em ạ. Ồ, như vậy đối với con 8 mình không chụp được anh em ạ. Như vậy cái này không dùng được rồi. Cái 8 cái G này của nó quá nhỏ. Thành ra là nó đây, chụp được ấy nhưng mà nó rất là lỏng luôn đấy, lại bung ra rồi này. Như vậy cái này không dùng được cho GoPro 8 anh em. 8 anh em sẽ mua riêng nhá. Ôi cái này không có tuột nữa. Đây cái này thì anh em ấn cái này xuống mạnh tay này, đặt cái chốt này, nó sẽ khít phần pin này. Đó. Như vậy cái này không dùng được. Rồi. Thì tiếp theo mình sẽ đến với cái miếng dán màn hình này. Đây là miếng dán màn hình cho 567 Black Swing GoPro Made in China. Chúng ta xem nó có gì nhá. Bên trong chúng ta sẽ có là một cái khăn lau màu xanh lơ và một cái miếng này miếng lau màn hình, hai cái. Đây, nhân vật chính đâu? Nhân vật chính là hai kính mình xem nào. Đây, chúng ta sẽ có nhân vật chính là cái kính cường lực này. Bật ra xem nhá. Chúng ta sẽ có đây hai cái. Cái mắt len này hơi nhỏ anh em ạ. Đây, cái mắt này là cái dán cho len này. Cái này là dán cho màn hình touchscreen. Mình ướm thử xem có vừa không nhá. Cái bộ này cho 567 đấy, không biết là có dùng được cho 8 Black không. Như vậy là dùng cho 8 thì thực ra là dùng nó hơi bị thọt một chút anh em. Đây, dùng cho 8 đấy. Dù sao là cái khoang mình ấn nó ở giữa cái vùng này thôi. Còn cái này nó cũng không quan trọng lắm. Rồi. Được. Nó xem là cái len này thì không biết. Mình không biết là cái len này dùng có đây. Được anh em, cái len này dùng cũng được. Rồi, đây. Dùng cho cái len này thì cũng được nha. Vừa. Tránh xước, tránh bụi thôi. Ui nhưng mà cái này nó cào ra hơi to anh ạ. Cái này không vừa. Mình xoay cả hai chiều đều không vừa với cái len này anh ạ. Nó hơi thọt ra ngoài. Không vừa. Chiều này cũng thế này. Như vậy chắc chỉ dùng được cái miếng dán mặt LCD thôi. Còn cái này không dùng được. Chán thật.
Rồi. Để thử xem hai cái viên pin này xem đã, lắp vào xem thử được không. Bây giờ mình sẽ cắm thử cái viên kinh ma này vào xem có chạy được không nhá. Quên mất chưa thử không ạ. Cái GoPro chúng ta không phải nắm mõm gông này, phải cắm vào bật lên. Ô được anh em ạ. Ngon. Lên đây này. Sẽ báo bao nhiêu phần trăm pin nhá. Nó đang màn hình dọc anh em. Được, nói chung là dùng được. Cái đèn nó đang lóc. Có thể nó không báo phần trăm à. Nói chung là được rồi. Rip out này. Được, cắm được. Nó sao nó đứng ra vậy? Rồi, mình không thấy nó hiện bao nhiêu phần trăm pin anh em ạ. Rồi tắt đi đã. Cắm lên được, báo đầy là được. Rồi mình sẽ thử sang viên thứ hai nhé, lắp vừa kit này. Và sang viên thứ hai của kinh ma này, 250. Mà mình mua sale ở đây nó chỉ rơi tầm khoảng 200 thôi anh em. 200.000 hai viên là 400. Cái sạc này 100 nó tròn 500. Tại mình có áp mã giảm giá các thứ nữa. Như vậy đây. Cái này thì nó báo 100% pin này. Cái viên này thì lại báo 100% pin. Quay thử xem nào. Mình sẽ quay thử một đoạn nhá. Ấn vào đây quay này. Được. Quay test thì thấy ngon đấy. Nhưng mà con này nó có 2 mic, anh em quay anh em phải mở mic này nhá. Nó stereo một kênh bên này, một kênh bên này. Đó. Rồi, được. Tắt đi. Được, cái này được anh em. Rồi mình sẽ thử lắp vào cái đốc để xem như nào. Đây, đốc đây. Đây, nó hai có cực âm dương này này. Anh em nhìn thấy trên này nó ghi âm dương đây đúng không? Đó, lắp vào. Khá là chắc luôn anh em ạ. Cái loại của Terasin thì nó sẽ có là cái hình chụp ô vuông và nó có cái khớp gắn thành hộp. Nhưng mà đối với cái kinh ma này mình thấy nó cũng khá là chắc chắn là không thể tuột được đâu. Anh em có thể cắm sạc dự phòng vào đây, mình sạc luôn để sơ cua hai bên này. Ok, xong. Rồi như vậy tổng kết lại ngày hôm nay với đơn hàng gần 550.000 phụ kiện cho GoPro, anh em thấy nó rất đỏ như nào. Chúng ta sẽ có một cái sạc kinh ma. Đây, hai viên pin kinh ma 1200 mAh. Một cái chụp nhưng mà không dùng được. Cái này khuyến mại. Hai cái miếng dán cường lực, cũng một miếng dùng được, một miếng không. Rồi, một lần nữa cảm ơn anh em đã theo dõi video clip. Và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm khác và mình sẽ thực nghiệm các cái pin này, sạc này và cái dán cường này xem như thế nào nhé. Ok, xin chào, gặp lại.